Sáng nay, tôi thức dậy. Tôi cảm thấy buồn ngủ và mệt. Tôi ngồi trên giường một lúc. Tôi không muốn dậy ngay. Sau đó, tôi thấy đói và khát nước. Tôi đi vào bếp. Tôi uống một cốc nước. Tôi ăn một chút bánh. Sau khi ăn, tôi cảm thấy no hơn. Tôi rửa mặt và hít thở sâu. Cơ thể tôi bắt đầu cảm thấy khỏe hơn. Tôi nhìn ra ngoài trời. Trời sáng và đẹp. Tôi cảm thấy vui. Tôi ra ngoài đi bộ. Trên đường, tôi thấy rất nhiều người. Có lúc tôi cảm thấy ngại khi đi một mình. Tôi hơi xấu hổ, nhưng tôi vẫn phải đi tiếp. Một lúc sau, tôi không biết đi được nào. Tôi bắt đầu lo lắng. Tôi đứng yên và nhìn xung quanh. Tim tôi đập nhanh. Tôi hơi sợ. Rồi tôi thấy một con mèo nhỏ. Con mèo nhìn tôi. Tôi rất ngạc nhiên. Tôi cười. Tôi không còn sợ nữa. Tôi cảm thấy dễ chịu hơn. Tôi tiếp tục đi bộ. Nhưng đi lâu quá, tôi cảm thấy mệt và hơi chán. Tôi ngồi xuống ghế. Tôi nghỉ một chút. Sau khi nghỉ, tôi cảm thấy tốt hơn. Tôi đứng dậy. Tôi cảm thấy tự tin hơn. Tôi nghĩ tôi làm được. Buổi trưa, tôi về nhà và ăn cơm ở nhà. Bữa ăn trưa rất ngon. Tôi cảm thấy hài lòng. Buổi chiều, tôi không còn buồn hay lo lắng nữa. Tôi cảm thấy vui và hạnh phúc. Buổi tối, tôi đi tắm, sau đó đi ngủ. Tôi rất buồn ngủ. Tôi mỉm cười. Hôm nay là một ngày đơn giản nhưng rất vui. Thank you for listening to this slow Vietnamese story. To practice more your listening and your pronunciation, please download the app for Speak, available on Android and on Apple Store. See you there!